house, nhà, apartment, căn hộ, room, phòng, kitchen, nhà bếp, bathroom, phòng tắm, bedroom, phòng ngủ, living room, phòng khách, hallway, hành lang, balcony, ban công, garden, vườn, table, bàn, chair, ghế, sofa, ghế sofa, bed, giường, wardrobe, tủ quần áo, shelf, kệ, nightstand, bàn đầu giường, armchair, ghế bành, dresser, tủ ngăn kéo, mirror, gương, refrigerator, tủ lạnh, stove, bếp, oven, lò nướng, microwave, lò vi sóng, sink, bồn rửa, knife, dao, spoon, muỗng, fork, nĩa, plate, đĩa, cup, cốc, door, cửa, window, cửa sổ, floor, sàn, ceiling, trần nhà, lamp, đèn, light, ánh sáng, carpet, thảm, curtain, rèm cửa, washing machine, máy giặt, vacuum cleaner, máy hút bụi, library, thư viện, laundry room, phòng giặt đồ, playroom, phòng vui chơi, patio, sân hiên, office, văn phòng, entryway, lối vào, backyard, sân sau, fence, hàng rào, garage, nhà xe, workshop, xưởng, storage room, kho đồ, attic, gác mái, basement, tầng hầm, air conditioner, máy điều hòa, boiler, máy nước nóng, closet, tủ âm tường,